chắc tôi không dám nhận cái tiền sính lễ của ông đâu. Cái đấy cứ chờ Thành về ạ. Xem ý của Thành nó nhất trí cưới bên nào cưới cho nó. Ông phải hiểu cái chuyện đấy cho tôi. Bởi vì bây giờ công lao bố dưỡng nó nuôi lớn, mẹ đẻ của nó ở đấy, chẳng lẽ là ông cũng phải xem như thế. Thế hai bên đều cưới à? Như thế là không nên. Thế ngày kia hai vợ chồng tôi đến, thế khi gọi cả bố dưỡng của Thành xuống để nói chuyện, bàn nói chuyện cho nó đàng hoàng đi. Đường trơn họ không lên được, là đi xe thôi. Con đi vào lấy cái bao này. Đây, giải đây, cái này đổ ra để con bao ở trong. Được khô nữa cơ. Lấy cái gì về đựng cái củi này để đốt, để đun nước. Mẹ đổ cái này ra thì con ngồi đây té nhá. Mẹ nhặt về đập tiếp nhé. Cái máy tuốt bao nhiêu tiền? Chợ thành phố mua cái máy này tuốt gì? Mua được cái loại to, cũng mua cái loại vặn tay này, đút ngô vào là vặn thấy ở chợ họ bán bên dưới. Lấy quạt đấy, lấy quạt để cho nó mát.
tiền. Một cái loại để vặn tay cũng được mà nó cho mình áo vào. Nó đập này khó. Có phần sạch. Ngô chưa khô nữa. Mình hôm hai mẹ con đi khám về được 3 tuần rồi, không được. Thuốc còn một ngày hả? Chắc buổi chiều mẹ đưa con đi khám. Đưa con đi khám thì lại đi khám xem. Mà con cũng không thấy làm sao được. Đến ngày đi khám phải đi khám xem. Lên được cái đoạn này rồi, mà cái đoạn dốc trên kia còn dốc hơn, không biết có lên được không. Gà của mình nhiều hả? À, vịt nhiều, cái này được 2-3 bữa rồi. Ok. Này ông lại đến á, không biết đến làm gì rồi. Chồng con còn chưa về. Bà ơi, làm mở cửa cho tôi đấy. Ông đến à? Vâng. Rồi đến có việc gì á? À, tôi về đây chơi thôi. Thành đi làm chưa về đâu. Thành chưa về à? Hả? Thế Thành không ở nhà đâu nhỉ? Cái gì? Vâng. Thế bà cầm con gà này của tôi đấy. Nó về chơi còn cầm cả gà về làm gì? À, tôi đem con gà đến cho bà, cho con dâu rồi bảo con dâu có bầu. Thế ông nghe thấy ai nói? Vừa rồi tôi vào nhà bà Nghiệp, thấy bà Nghiệp nói. Dạ. Vâng. Về chơi là được rồi, còn mang cả gà về. Thế cảm ơn ông nhé. Vâng. Ông đi vào nhà đi. Vâng, vâng, vâng.
hai mẹ con té ngô à? Vâng. Sao cô mua máy móc về làm? Đang nói bảo để hôm nào đi ra chợ mua một cái về làm. Vâng. Ở nhà không làm gì thì cho vào bao xong đập. À. Đập xong cái nào nó không rụng mấy té thôi. À thế à? Thế ông vào nhà đi. Vâng vâng. Ông ngồi đi. Vâng. Thành cũng sắp về rồi nhỉ? Chắc ngày kia về rồi. À, ngày kia về. À, thì ông sắp về nhỉ? Bà hôm nay tôi cũng đến với bà có ít công việc. Có công việc gì thì cứ nói đi. Và hôm nọ tôi cũng về xem được ngày cưới. Thế ông lấy ngày tháng năm sinh ở đâu ra mà đi xem được ngày cưới? À, hôm nọ bà Nghiệp cho mà. Đi hỏi bà Nghiệm á. Vâng. Đi xem được bao giờ cưới? Đến mùng 1 tháng 8 bà. 1 tháng 8 hôm nay mới có, hôm nay 15, 16 tháng 7. Vâng. Thế cái chuyện đấy ông điện hỏi Thành chưa? Điện hỏi rồi nhưng mà Thành không nghe máy chứ. Thế không có Thành không nghe máy, cái chuyện này làm sao mình quyết được? Vì ông mình là làm bố làm mẹ thật nhưng mà mình không quyết được đâu. Cái chuyện này phải do Thành quyết định thôi. À. Thế bà thế nào, có đồng ý không? Cái chuyện đấy theo tôi nghĩ cũng thấy gấp gáp quá đi, bởi vì ngày nó cũng gần quá mà con thì cũng không ở nhà. Chuyện này chắc một mình tôi sẽ không quyết được cái chuyện đấy đâu. Cái chuyện đấy phải gặp trực tiếp Thành xem ý kiến Thành nói thế nào sao. Cái chuyện hệ chồng thế này mà ông bảo điện không nghe máy về bàn với tôi không quyết được cái chuyện đấy đâu ông ạ. Vâng. Thế chắc con trai tôi cũng bảo cũng nghe thôi. Như thế bà không tổ chức được thì bên tôi các tổ chức cho Thành trước. Cái chuyện này theo tôi nghĩ hôm nay đã 18 hay 19 rồi. Còn mười mấy hơn chục ngày nữa thôi, tôi nghĩ cái chuyện đấy chắc không kịp đâu. Bây giờ ảnh cưới đi làm đám cưới cơ mà còn phải đi chụp ảnh cưới nữa các kiểu nữa mà Thành còn chưa về. Thế này làm sao mình tự quyết được, không biết ý các con như thế nào. Thế vừa rồi tôi điện cho Thành, Thành cũng nghe nhưng mà hôm qua điện lại không thấy nghe. Thế ông mới đi xem ngày thôi à? Vâng, mới đi xem ngày về. Ừ. Thế cũng gấp quá đi. Vâng. Ừ. Chuyện cũng gấp quá đi. Mà tôi nói thật với ông ấy, cái chuyện này là hôm trước bố dượng của Thành với mẹ của Thành cũng xuống đây nói cái chuyện đấy, cũng nói là đi xem ngày cưới. Tôi cũng đã cho ngày tháng năm sinh rồi nhưng mà bên đấy chưa thấy xuống nói thế nào. Cái chuyện đấy cứ từ từ đó ông ạ. Vâng. Còn xem mẹ đẻ của Thành nói thế nào đã, không có tí về lại làm Phật ý nhau lại khó. Vâng. Này chắc ông phải chờ thêm thôi, không bây giờ chưa quyết được đâu. Bà nếu bà gấp gáp này bà không tổ chức được thì bên tôi khác tổ chức. Để tôi tổ chức khoảng 40 mâm, 50 mâm thôi. Về nhà tôi cũng ở gần nhà hàng để tổ chức cho con dâu với con trai tôi. Cái chuyện này ông đã đi xem được ngày như thế rồi thì cái đấy ông về đến đây về nói với tôi cũng không quyết được đâu. Cái này phải chờ Thành về xong ông nói trực tiếp với Thành thôi. Ý Thành như thế nào, có cho cưới hay không cho thì chuyện đấy mới quan trọng. Còn tôi thì ông bảo bên này không cưới được, ông cũng khác cưới mà tôi cũng nói thật ở đây gấp gáp quá này tôi cũng không sắp xếp kịp đâu. Vì Thành còn chưa chắc đã xin nghỉ được công tác ở đấy, nó đang thời điểm làm việc nữa. Cái này cứ phải chờ Thành về không quyết được. Thế bà nói thế cũng được. Thế tôi cũng hỏi luôn cái tiền sinh lấy bà lấy bao nhiêu.
Ông ạ, hôm nay tôi cũng nói rồi, bảo bên bố dượng của Thành với mẹ đẻ của Thành cũng về nói cái chuyện đấy. Bây giờ thì ông cũng về nói xin đám cưới, còn hỏi cả tiền sính lễ thế này thì làm sao tôi biết trả lời ông thế nào, bởi vì tôi đã nhận lời bên kia rồi. Bây giờ ông mới xuất hiện thì ông cũng nói thế này thì cái chuyện đấy chắc tôi không dám nhận cái tiền sính lễ của ông đâu. Cái đấy cứ chờ Thành về ạ, xem ý của Thành nó nhất trí cưới bên nào cưới cho nó. Ông phải hiểu cái chuyện đấy cho tôi, bởi vì bây giờ công lao bố dượng nó nuôi lớn mẹ đẻ của nó ở đấy, chẳng lẽ là ông cũng về xem như thế, thế hai bên đều cưới à? Như thế lại không nên, chẳng khác gì tranh nhau. Bây giờ ông cứ phải chờ xem, ông là người về sau, ông là đến sau, ông phải chờ xem đó. Thế bà thì tôi cũng nhất quyết là phải cưới. Rồi đến mùng 1 tháng 8 phải cưới, tôi cũng bàn với vợ rồi. Cái chuyện là chú về, thế ông về bàn với vợ của ông là khác, nhưng mà bây giờ tôi muốn hỏi này, ông đã đi nói chuyện với bố dượng của Thành chưa, mẹ đẻ của Thành chưa? Thế bố dượng mày dượng quan tâm làm gì? Không quan tâm bố dượng, nhưng mà đấy cũng là công nuôi lớn, nuôi Thành lớn lên người, còn mẹ đẻ nữa cơ mà. Cái này ông phải đi hỏi trực tiếp bên đấy, nếu mà bên đấy họ không cưới được thì ông mới nói đến cái chuyện đám cưới. Nhưng mà ông cử niên về đây nói thế không quan tâm không được đâu. Đấy là họ cũng một người mẹ nuôi lớn từ bé, và bố dượng cũng có công lao nuôi. Bây giờ nếu mà bên đấy họ không cưới đấy thì ông mới cưới được. Bên này tôi xem được ngày là tôi quyết định tôi phải cưới đấy, mùng 1 tháng 8 để cưới ở đấy. Đấy, tôi cũng nói Có với ngày ở ông, đấy. tôi cũng nói với ông như thế rồi. Nếu mà ông cứ trực tiếp đi hỏi bên kia, hỏi xem bên kia họ không cưới được thì ông mới cưới được, không có thì ông làm như thế thì tôi thấy không nên đâu. Thế bên bố dượng không quan tâm đâu, tôi nhất thiết tôi phải cưới đấy. Ông ạ, tôi cũng chỉ có mỗi đứa con gái thôi, tôi cũng muốn là bên nào tổ chức cũng làm cho nó đàng hoàng, đi cho nó suôn sẻ đi, cả một đời người cơ mà. Tí bên kia cũng bảo cưới, bên này cũng bảo cưới, thế này chẳng nhẽ hai nhà cưới chung một người à? Làm như thế cũng không được. Ông cứ đi bàn thống nhất với bên kia bố dượng của Thành đi, mẹ đẻ của Thành đi, xem họ ý kiến họ thế nào. Bà chưa chắc bên đấy đã tổ chức được đám cưới cho con dâu và con trai tôi phải quyết định tổ chức thôi. Tôi 1 tháng 8 thì tổ chức thôi. Không Biết thay đổi đâu. cũng chưa biết được, không biết họ có tổ chức được hay không, nhưng mà ông cũng phải đi nói một câu với họ Tôi thống nhất. bên đấy tôi đã bảo bà rồi, không quan tâm mà. Tôi cũng không biết nói nữa. Thế thống nhất thế nhá bà nhá. Thế mai tôi cũng đem cả tiền sinh lễ về cho. Ông làm như thế khó cho tôi quá đi. Thế con đi lấy điện thoại mẹ gọi cho chồng con xem nào. Hỏi mẹ. Để gọi xem Thành có nghe máy không, hỏi ý kiến Thành xem thế nào đã. Làm như thế tôi cũng khó suy nghĩ lắm, mà không biết trả lời các ông như thế nào đâu. Thế cứ gọi điện cho con xem. Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Khi quý khách vui Không lòng liên lạc được gọi lại đâu. Không liên lạc được. phone number you have Hôm dialed qua tôi xem được ngày cũng gọi 2-3 cuộc cũng không liên lạc được. Đấy, cái chỗ đấy đi làm chỗ đấy không có sóng đâu, có lúc có sóng lúc không thôi. Đến lúc nó về lán ăn cơm ấy mới có sóng. Bây giờ đang giờ đi làm mà. Như thế như chắc con trai tôi chắc cũng nhất trí thôi nhảy bà nhỉ. Chưa biết được đâu, hôm nọ ông về cũng ngồi đây cũng trực tiếp nghe nó nói chuyện rồi đấy. Cái đấy tôi không quyết được đâu ông ạ, ông cứ thông cảm cho tôi đấy. Chắc cũng nhất trí thôi. Nhất trí không hay không nhất trí cứ chờ Thành về đã. Cũng ngày kia nó về rồi. Bà uống nước đi. Bà như thế ngày kia hai vợ chồng tôi sang nhá.
lúc ông hai vợ chồng cứ sang gặp trực tiếp Thành xem Thành nói thế nào. Thầy cũng xem được mỗi mùng 1 tháng 8 thôi, không có ngày rồi, những ngày hôm đấy thôi. Nhớ thế ngày kia hai vợ chồng tôi sang, nhớ Thành về tôi cũng bàn là để được tôi cũng in thiếp luôn, tổ chức luôn. Vâng. Nếu mà ngày kia con rể về rồi, về thêm xong lúc đấy ông hắn về xem bàn xem thế nào, nếu mà Thành đồng ý thì nói sau, nhưng bây giờ tôi không quyết được cái chuyện đấy đâu. Nếu mà được thì bọn ông làm, nếu mà làm đặt ở nhà hàng thì cũng được nhanh thôi mà, in thiếp xong là mình chỉ đặt ở nhà hàng bao nhiêu mâm thì cũng được nhanh thôi, mà còn bọn tôi ở đây thì hẻo lánh nữa, nếu mà bảo tổ chức đám cưới thì cũng phải chuẩn bị lâu mới được. Thế tôi bàn về chờ Thành về bàn xem được tôi cũng tổ chức luôn, rồi tôi cũng đặt nhà hàng đấy cũng nhanh thôi. Thế ông bảo quyết định sang thì cứ điện hỏi Thành xem, hôm nào chính xác nó về thì ông sang, không có tí về không gặp thì cũng bằng không. Tôi chuyện đấy thì tôi cũng gọi là làm mẹ thật, nhưng mà tôi không quyết được cái chuyện đấy thôi. Nếu mà vợ chồng ông có sang thật thì nên gọi cả bố dượng với mẹ đẻ của Thành nữa xuống để nói chuyện cho nó đàng hoàng đi, không có tí về này, không nói chuyện cho nó thông suốt, thành đám cưới tranh nhau thế này tí lại cãi nhau. Nếu mà có cái chuyện đấy thì tôi lại không cho cưới được. Bà chắc bên ông Tiếp cũng không có khả năng tổ chức đám cưới cho con trai tôi đâu. Ông Tiếp chỉ đến nói thế thôi. Cái chuyện đám cưới đấy ông ạ, bàn đi bàn lại nó cũng chỉ thế thôi. Bây giờ tôi nói thế này, nếu mà ngày kia ông bảo hai vợ chồng ông lên đây đấy, lúc đấy cả Thành cũng về đấy, thì nên gọi cả hai bên xuống về nói chuyện thống nhất đi, bên nào cưới được không cưới được thì chỉ một bên cưới thôi. Còn cái chuyện ông bảo cứ đưa tiền sính lễ đến, bây giờ tôi chưa hề nhận của bên nào, bên kia ông nó cũng phải hỏi như thế, nhưng mà tôi chưa nhận của bên nào. Đến lúc đấy bàn được thống nhất bên nào cưới, tôi chỉ nhận một bên thôi. Bây giờ bên nào cũng nói như thế thì làm tôi khó xử lắm. Bây giờ hai bên cứ về bàn thống nhất, tại đây có cả mặt của Thành ở đây, xong là thống nhất bên nào cưới, cho bên nào cưới, Thành nhất trí cho bên nào cưới thì bên đấy cưới, thì tôi chỉ nhận sính lễ của một bên thôi. Kể cả bây giờ ông mang về cũng thế, mà ngày mai ngày kia ông mang về cũng thế thôi. Cái chuyện đấy phải bàn được thống nhất rồi tôi mới cho cưới, không có làm như thế bằng một người mà tranh giành hai nhà cưới. Từ trước đến giờ chưa thấy ai nói cưới, tự nhiên bây giờ có hai người bố xuất hiện một phát là bố dượng cũng thấy quay lại đòi cưới, bố đẻ cũng đòi cưới, này làm tôi khó xử lắm. Ông thông cảm cho tôi. Bà thế ngày kia hai vợ chồng tôi đến đem tiền đến sinh lễ cho hai vợ chồng, cho thông gia để xin đám cưới. Cái chuyện đấy tôi đã nói rồi, bảo cứ phải chờ hai bên bố mẹ về bàn thống nhất đã mới nói được. Bây giờ ông tạm gác lại cái chuyện đấy, không nói đến đấy. Bây giờ tôi nói như thế là được, là chỉ bàn thống nhất cưới ở bên nào thì cái đấy là tùy Thành, hai vợ chồng Thành nó cho bên nào cưới thì đấy, thì tôi cũng có nhất trí thôi, cho một nhà cưới thôi, ai mà hai nhà tranh giành cưới này, làm như thế không nên đâu. Câu tôi bảo là bên nhà ông Tiếp, bên bố dượng không quan tâm mà. Không quan tâm không được, ông nói như thế không được, bởi vì tôi biết nhà bên ông là có điều kiện, chắc cưới lúc nào cũng được. Nhưng mà bên đấy người ta có công lao nuôi từ bé, còn có mẹ đẻ của Thành nữa cơ mà. Bây giờ tốt nhất là hai bên về bàn với nhau, về ngồi về gặp mặt ở đây, có cả Thành nữa, xong là nói xem là bên nào cưới được, Thành nhất trí bên nào, cái đấy là do Thành quyết định, không phải do ông quyết định. Còn bên tôi là tôi quyết định cưới đấy, tổ chức đấy cho con trai và con dâu tôi đấy. Còn bên ông Tiếp tôi không quan tâm, bên bố dượng của Thành đấy. Đấy, ông tôi mới nói đấy, không quan tâm không được. Bây giờ phải ba mặt một lời nói một lần đó, cho nó dứt khoát đi. Xem là Thành nhất trí cho bên nào cưới. Ông phải hiểu ý tôi là như thế. Tôi không phải không cho ông cưới, nhưng mà ý tôi là tôi muốn nói như thế. Ba mặt một lời gặp nhau một lần đi, xem Thành cho bên nào cưới, lúc đấy mình mới biết.
Nhưng ông bảo là, đương nhiên ông tự nhiên ông bảo là lấy tiền xính lễ về trả cho tôi cũng không nhận, tôi không nhận của bên nào hết. Bà nói thế cũng được, thế ngày kia hai vợ chồng tôi đến, thế khi gọi cả bố dưỡng của Thành xuống Đấy. để nói chuyện. Ừ. Bàn Nói chuyện cho nó đàng hoàng đi, không có tranh giành thế này. Tôi cũng kể cả không nói được cho nó thông hai bên thống nhất thì tôi cũng không cho đám cưới. như thế hẹn bàn ngày kia nhá. Vâng. Gọi cả ông tiếp bố dưỡng của Thành xuống để bàn nhất trí quyết định cưới đấy. Bên tôi là tổ chức cưới đấy. Bà như thế tôi nói chuyện không hết, thế tôi cũng xin phép bà, còn giờ tôi về thôi. Vâng. Thế tôi về đã. Bà ý bắt con gà để bồi bổ cho con dâu ăn nhé. Vâng, cái đấy tí tôi không làm. Bà như thế ngày kia tôi về tôi đem cái máy tuốt về tuốt nó dễ. Vâng. Đây định cũng hôm nào khác đi ra mua thôi. Tôi không dám nhận của ông đâu, hôm nào tôi khác đi mua. Thế về nó bà. Tôi đi mở cửa. Bà thế ngày kia tôi về tôi chở cái máy tuốt về cho. Nhà tôi có 2 cái, có một cái tôi không dùng đến. Thế ngày kia bà gọi cả ông tiếp bố dưỡng của Thành đến. Nếu mà ông bà xuống thì ông bà các gọi chứ. Các đằng nào cũng qua đường đấy xong gọi luôn cả ông tiếp và cho ông tiếp xuống chứ. Không, bà phải gọi cơ. Tôi không dám gọi. Thế được rồi, thế đến hôm đấy tôi khắc bảo. Thế tôi về nha bà ơi. Ông về nhé. Vâng. Từ trước đến giờ có thể ai nhắc đến chuyện đám cưới không? Kể cả bố chồng của con bên kia cũng thế, toàn lúc nào về đến đây chỉ chửi con câm thế này thế kia thôi. Giờ từ ngày bố đẻ của Thành xuất hiện là không biết họ nghĩ thế nào mà bây giờ về tranh nhau, nhà nào cũng bảo cưới. Làm như thế thấy làm mẹ khó nghĩ thật đấy. Nếu mà nói không nghe bên nào cũng không nghe, tranh giành như thế thà rằng không cưới còn hơn. Đằng nhà nào vợ chồng con cũng đã đi đăng ký kết hôn rồi, sống với nhau như thế bây giờ tranh giành đám cưới thì có ích gì. Nếu mà không nói được cái chuyện này cho nó thông suốt đi, mẹ không cho cưới đâu. Mà cũng chờ chồng con về, cái chuyện đấy chồng con quyết định chứ. Cứ muốn cưới là cưới được à? Nghe ông đấy nói thì chắc nhà bên đấy họ có điều kiện hơn, họ bảo cưới ở nhà hàng là cưới được. Cưới họ có điều kiện cưới là được thôi, nhưng mà cái chuyện đấy cứ nói cưới là cưới được à? Phải chờ chồng con quyết định chứ. Thì đến giờ chồng con đi làm về xem có sóng mẹ điện lại thì điện xem có phải ngày kia về thật không, hỏi xem chồng con ạ. Ở nhà có chồng con ở nhà không hề nói này cái kia, cứ bảo quyết. Thế bảo ở nhà đấy chắc cũng bảo bàn với vợ mà mẹ cũng không được hỏi xem nhà đấy họ có con trai không, hay là họ chỉ để được con gái không, bây giờ mới về tranh giành thế này. Mà bà Nghiệp cũng lạ thật đấy, tự nhiên là đi cho ngày tháng năm sinh của ông làm, cho ông đấy làm gì. Bảo cho ngày tháng năm sinh của con đấy, bảo bà Nghiệp cho thôi. Mẹ về đây nói mẹ đã không cho rồi, mình chỉ mới có gặp nhau 1-2 lần. Mẹ đi lấy thêm về đậu.
trước. Phơi khô trước để cho nó hết cái chỗ này. Chuyển sang cái này á. Đây nắng. Đập xong thì lấy đi phơi. Trời nắng không làm gì á. Tí ăn cơm xong là chiều mẹ đưa con đi khám.